Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh NTS. Hôm nay như lời đã hứa thì mình sẽ quay video báo giá hàng về và những cái switch thanh lý nha. Và cách mua hàng thì ở dưới phần mô tả các bạn hãy vào đó để mua ủng hộ mình nha. Và nhớ là đừng có bom tôi nha. Bây giờ thì bắt đầu thôi, let's go. Đầu tiên là một em bình sữa. Em bình sữa này thì cực kỳ thơm nè. Và cái độ slow như trên màn hình nha. Và tất cả hàng thì mình cũng đã kiểm tra rồi, em nào có lỗi thì mình sẽ nói. Còn em này thì không có lỗi và cực kỳ thơm luôn các bạn. Và em này giá là 25k nha. Tiếp theo là một em chanh. Đây, em chanh màu vàng rất là xinh luôn. Và em chanh này thì thơm một mùi phô mai nhá. Và nó cực kỳ mềm luôn mọi người. Đó, độ slow thì khá là slow nha. Đó, cực kỳ mềm luôn nè. Rồi, em này thì có giá là 25k nha. Rồi, tiếp em là một em cốc kem cực kỳ dễ thương nha. Em này thì nó bị lỗi một chút, để mình lấy cho các bạn xem. Đây, cái lỗi đây. Đó, khi mà mua về là nó đã như thế rồi nha các bạn. Đó. Nhưng mà đổi lại thì em này cực kỳ slow và cực kỳ mềm nha. Và cũng dễ thương nữa. Có kèm móc khóa sắt luôn nè. Và em này có giá là 23k vì nó có lỗi nha. Từ 25 mình đổi thành 23 đó. Và em này thì không có lỗi nha. Nhưng mà nó không slow, nó cứng đó các bạn. Mình cũng không thích lắm nhưng được kèm móc khóa này và cũng xinh nữa các bạn. Mua về là móc khóa cũng rất là đẹp luôn. Và vì không mềm slow và cũng không có bao bì á, mua về nó bị rách mất cái bao bì nên là mình kèm cho các bạn bao bì này nha. Và giá này là 23k. Tiếp theo là một em mạng thầu màu xanh này. Đó, độ slow của nó thì cũng khá thôi nha. Đó. Có tab này các bạn. Và giá em này là 30k nha. Và tiếp theo là một em kem ép rất là dễ thương luôn. Và em này là chính hãng của Sanwy Allen nha. Đó, cực kỳ slow, các bạn có thấy được slow nó không? Cực kỳ mềm và slow. Và khi mua về thì sẽ có cái bao bì của Sanwy Allen và có móc khóa đây nè. Đó, các bạn thấy móc khóa đó không? Đó, rất là slow. Giá em này là, để coi thử, k nhá. Rồi, và cuối cùng là một em này. Hơi mờ đúng không các bạn? Chờ mình tí. Sao nó cứ mờ hoài? Đây là đúng rồi. Và em này là một em cừu rất là xinh luôn. Giá em này là 35 nha, chứ không phải 55 đâu. Và em này thì mình lấy cho các bạn xem. Cái chất em này thì nó cực kỳ đặc luôn á. Nó không được slow nha. Cái chất nó đặc nhưng mà đổi lại là nó rất là dễ thương đúng không? Đó, màu cũng rất là xinh nữa. Có giá là 35k nha. Và đó là những switch của đợt này nha. Và có một switch thanh lý là em này thì là một em lười nha. Để mình lấy cho các bạn xem cái lỗi của nó. Rồi, chờ tiếng nha mọi người, hơi lâu. Đây, em này thì trên mặt nó hơi dơ một tí thôi. Đó, và cái cổ của nó thì nứt như thế này nè. Đó, sơn. Và cũng không có gì quá là nghiêm trọng đúng không? Nó vẫn còn rất là đẹp. Và em này thì cũng slow nè. Độ slow của nó thì khá thôi. Và bán giá là 25k đó nha mọi người. Đó, rất là rẻ luôn. Rồi, đó là switch của đợt này nha. Nếu các bạn muốn mua thì hãy làm theo những gì mà mình đã ghi ở dưới phần mô tả nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Nhớ ủng hộ kênh của tôi nha. Bye bye.